Hello anh em, đến hiện nay lên thì pháo đài đã mở và series tường thuật chiến trường của cuộc chiến S35 và S36 lại được tiếp tục. Và chúng ta sẽ cùng xem FSZ tổ chức tấn công như thế nào. Và mình đặt cho cái cuộc chiến này, đấy là trận Petaluma. Rồi, trận Petaluma năm San Francisco thứ nhất xảy ra trên lưu vực sông Petaluma thuộc bản đồ City 4 San Francisco, là một trận đánh quan trọng trong các cuộc chiến chống S35 trong lịch sử của FVKZ. Đây là chiến thắng vẻ vang của quân FVKZ do quốc công Mikey cùng với chủ soái chuột Ken chỉ huy trước quân đội S35, cụ thể là GN và HDFN. Quân S35 bị thiệt hại vô cùng nặng với khoảng hơn 4 vạn binh lính bị loại khỏi vòng chiến, và nhiều tướng GN trong đó có cả Nguyễn Hà 8389, Long Phi Vũ và Duy Mạnh 93 cũng đã bị thổi bay. Ngoài ra, có những 400 xe tăng, hơn 200 khẩu pháo bị rơi vào tay của FVKZ. Đại thắng trên sông Petaluma được xem là trận chiến lớn nhất trong lịch sử của FVKZ và là chiến thắng lợi tiêu biểu lớn nhất của S36 trong chiến trường City 4 lần này. Đại thắng này là một chiến quả của mọi nỗ lực khích lệ binh lính của chuột Ken mở đầu với về việc quân sự của ông đã nỗ lực không ngừng nghỉ trong 5 đến 6 tiếng không nghỉ trong rạng sáng ngày 17 tháng 9 năm 2022. Quân GN đã vấp phải sự chiến đấu mãnh liệt của quân FVKZ dưới quyền của chuột Ken. Cuộc tiến công được thực hiện ngay khi pháo đài mở ra. Dòng người và khí tài quân sự của FVKZ tuôn như nước lũ xuống phía nam, cuốn trôi mọi vật cản trên đường đi của nó. Chiến tích vẻ vang này của chuột Ken cùng với hai vị tướng quân là Mr. D và Ikamiros VN đã lưu danh trong lịch sử S36 và là đề tài cho nhiều tác phẩm bình luận khen chê của nhiều nhân sĩ trên tờ báo Webpad Việt Nam. VNA Leacock đã thuật lại cuộc chiến này trong video của ông như sau: trận Xích Bích, quân Tàu tan tác cho bay; trận Hợp Phì, giặc Bồ Khiên hoàn toàn chết trụi; trận Petaluma, chiến sĩ S35 phải hồn thiêu phách lạc; tiếng thơm còn mãi, bia miệng còn đâu. Bối cảnh lịch sử: S36 đến với San Francisco với khí thế rất cao khi họ sớm đã đánh bại lực lượng đối lập là 36SL và thống nhất S36 ngay trước thềm City 4. Với nhiều nguồn tin cho rằng phương diện quân 36SL đã phải di trú ra khỏi S36 ngay sau đó. Đây được cho là một trong những mất mát rất lớn đối với S36. Nguyên nhân chi tiết về sự ra đi của kỳ tài nhân sĩ Jackie Vian và thuộc hạ của ông có lẽ sẽ được đề cập đến ở những cái bài video khác nhau. Quay trở lại với City 4 San Francisco lần này, giữa S35 và S36, với lợi thế địa lý được phân chia ngay từ ban đầu, S36 được đánh giá thấp hơn rất nhiều so với S35 khi phương diện quân chủ lực của là FZVK không thể làm gì khi giúp đỡ đồng minh của họ. Và hệ quả là sau 7 ngày đầu tiên chiến đấu trên chiến trường, 3/4 đồng minh của họ đã phải cố thủ ở trong safe zone, và từ đó trở thành gánh nặng rất lớn đặt lên vai FVKZ. Và nếu như S36 muốn giành chiến thắng, S35 tiến vào San Francisco cũng khá là kín tiếng. Một vài anten thường trú của S35 cho biết nhiều chiến sĩ của họ cũng đã vượt biên đến để tiến tới với các máy chủ mới hơn để tìm kiếm uy danh mới. Với địa hình được phân chia, S35 tỏ ra lợi thế ngay từ những ngày đầu của cuộc chiến khi đã khóa cứng được 3/4 đối thủ sừng sỏ của S36. Từ đó đôi cuộc chiến được cho là cân bằng, chuyển về trạng thái 4 vs 1 cho đến ngày 17 tháng 9 thì pháo đài mở ra. Tương quan lực lượng: quân lực S36 FVKZ chỉ có 5 vạn tinh binh. Chuột Ken điều tất cả những vị tướng giỏi nhất của mình tham gia chiến dịch. Theo thống kê cơ bản, tổng số quân của FVKZ có thể lên đến 12 vạn quân, trong đó bao gồm cả dân sĩ. Quân lực S35 lên đến 15 vạn quân, trong đó S35 GN gồm 10 vạn và S35 HDFN là 5 vạn. Theo một vài phóng viên thường trú tại chiến trường này cho hay, quân lực của S35 có thể lên đến 20 vạn khi S35 HDS tham chiến ngay sau đó. Diễn biến bắt đầu từ thời điểm 0 giờ UTC, tức 7 giờ sáng giờ Việt Nam. Mặt trời còn chưa mọc lên, quân đội hai bên đã nổ các phát súng đầu tiên vào các ngôi làng do Hắc Quạ chiếm lĩnh, nhưng đã bỏ hoang lại từ thời kỳ hỗn mang. Từ đó xây dựng các địa bàn và tôn tạo các pháo đài nhằm tăng cường hỏa lực cho quân đội của mình. 1 giờ UTC, tức 8 giờ sáng giờ Việt Nam, ngày 17 tháng 9,
Tiểu đoàn 3 Trung đoàn 48 Quân đoàn FVKZ sử dụng đại đội xe tăng hạng trung và xe tăng hạng nhẹ, được Trung đoàn cường kích 45 yểm trợ thực hành phản kích đối phương ở phía đông của sông Putanuma. Quân GN thấy xe tăng bất ngờ xuất hiện nên đội hình có vẻ rối loạn. GN bị thương vong hàng trăm binh lính và bị bắn cháy rất nhiều xe tăng, đánh bật ra khỏi lưu vực trung lưu sông Petaluma. Đến lúc này, thấy tình thế không ổn, tướng của GN đã quyết định tăng cường hỏa lực, nâng tổng số đạn pháo và xe tăng hạng siêu nặng lên đến 12 tập đoàn quân, sử dụng đến 40 đến 60 lần trên một chiếc máy bay phản lực mỗi ngày, dùng bom khoan phá đánh phá hầm hào tường thành, tăng số phi vụ máy bay ném bom dọc bờ tả ngạn của sông và hậu phương của sông để ngăn chặn quân FVKZ tăng cường quân số và vận chuyển tiếp tế. Quãng đường di chuyển của quân FVKZ khá xa. Tuy nhiên các cuộc phản công của GN đều bị FVKZ hóa giải bởi đội hình cơ động của xe tăng hạng nhẹ, xe tăng hạng trung và dàn phóng tên lửa được điều khiển bởi Trung tướng Ika Mirovien. Quân đội GN quyết định hạ trại và phòng thủ bằng nhiều lớp xe tăng hạng siêu nặng phía trước nhằm tìm kiếm thời gian để viện binh của HDFN có thể cứu đến cứu viện. Từ đó, vùng chiến trường này đã chứng kiến rất nhiều cuộc chiến đấu ác liệt. Bắt đầu bằng màn so kè kỹ năng điều binh khiển tướng của cả hai bên với những chiếc xe tăng hạng nhẹ và xe tăng hạng trung. Hai bên cò cưa 19-1-10 tại khu vực này và những đợt tấn công của FVKZ đều bị pháo binh của GN ở tuyến 2 ngăn cản. Và càng đến tảng sáng, lúc 10 giờ sáng giờ Việt Nam, khi mặt trời bắt đầu ló dạng ở một số nơi thì cục diện chiến trường đã xoay chuyển về hướng có lợi cho FVKZ. Có vẻ như GN đã buông xuôi, còn FVKZ thì đang rất khí thế. Các tập đoàn quân của FVKZ đi đến đâu là nhà bay đến đó. Trung tướng Mr. D đã tự mình tả sung hữu đột xuống cánh phải của GN để mở rộng vòng kiểm soát hơn nữa. Trong khi đó, HDS đã cử vài tập đoàn quân mạn theo cầu xuôi xuống phía nam, nơi cuộc chiến của FVKZ và GN đang ở giai đoạn nóng bỏng nhất nhằm cứu vãn tình thế của GN ở phía nam. Nhưng điều đó cũng không thay đổi được gì nhiều. Sau khi tiêu diệt toàn bộ quân GN ở tiền tuyến, các nhà ngoại giao của FVKZ đã kêu gọi GIVK, đây là một đồng minh của họ ở bên cánh phải có một động thái rõ ràng rằng bằng việc bỏ vùng an toàn và xây dựng đại bản doanh của họ ở vị trí chiến lược, đấy là khu vực hai cầu. Và ngay khi GIVK bắt đầu các công cuộc xây dựng căn cứ, Chuột Ken đã lệnh cho quân đoàn 1 của mình sang hỗ trợ GIVK ở cánh phải và tự mình cùng Trung tướng Chu Yi-wan di chuyển trung tâm chỉ huy của mình quay về hậu phương để đối phó với sự quấy phá của HDS. Trong khi đó, VNN và MiX của của S-36 thì dường như đã bỏ cuộc và họ gần như không có một động thái nào để hỗ trợ các liên minh còn lại trong quá trình phản công. 3 giờ sáng UTC, lúc 11 giờ giờ Việt Nam. Về cơ bản, FVKZ đã làm chủ thế trận ở cánh bên trái, đang dần củng cố hậu phương bằng cách xây dựng một loạt các làng mạc phía sau. 5 giờ UTC, lúc 12 giờ giờ Việt Nam. GN chính thức thất thủ và HDFN vẫn đang say giấc nồng. FVKZ thì xây dựng một mạch đến cửa ngõ ra vào pháo đài của GN. Lúc 6 giờ sáng UTC, 13 giờ giờ Việt Nam, GIVK đã xây dựng thành công bộ chỉ huy của họ ở vị trí trọng yếu nhất trên bản đồ cánh phải. Cách đó không xa ở bên kia chiến tuyến là các ngôi làng của GN thì vẫn đang bốc cháy. Đến 10 giờ giờ UTC, về cơ bản GN không có sự phản công nào cả. Trong khi đó GIVK đã xây dựng được một con đường huyết mạch và có ý đồ hướng lên phía bắc, phối hợp với FVKZ trong việc phòng thủ HDS. Trong khi đó GN và HDFN không có bất cứ cuộc phản công nào đáng có. Ngày 18 tháng 9, trong cuộc họp nội các của S-35, các tướng của GN thừa nhận trận chiến dịch Petaluma mới chỉ làm chậm bước tiến của quân S-36. GN và HDFN lúc này tiến hành trưng binh và cho các quân nhân của mình lựa chọn các binh chủng ưa thích. Nhưng do tình thế trên chiến trường thì nhiều người đã không có quyền lựa chọn và dẫn đến thất bại không đáng có của họ ở bên phía cánh phải. Đến đây, cơ bản cuộc chiến mở pháo đài của chiến trường đã được định đoạt giữa hai nửa của bản đồ. Bên trái thì do S-36 làm chủ và bên phải thì do S-35 làm chủ. Việc của hai bên lúc này là củng cố lực lượng và địa bàn thật tốt cho cuộc chiến của Zone 3. Về phía S-36 sẽ có thêm nhiều sự vất vả và vui vẻ trong các cuộc chiến tấn công nhỏ lẻ ở phía GN và HDFN trong tương lai.
Và chúng ta cùng hy vọng là cuộc chiến này nó sẽ càng kéo dài về sau. Và sau này thì tướng Tina Phan đã có lời ca ngợi sự bày binh bố trận của chuột Ken trước trận Petaluma được coi là nhuần nhuyễn. Rồi, đến lúc này H Game xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau liên quan đến tường thuật trực tiếp trên chiến trường. Cụ thể là chiến trường giữa 35 và server 36, để chúng ta sẽ cùng xem là liệu rằng FVKZ có thể tự mình xoay chuyển được cục diện trên chiến trường lúc này hay không. Ok, goodbye.